Khi chúng ta đến một nơi dân dã như vậy, có người cảm thấy nhẹ nhàng an yên và nghĩ rằng sau này sẽ rủ bạn bè đến đây chơi. Có người thì nghĩ như sau: nhớ hồi xưa mình và anh đã từng đến đây lễ Phật, còn giờ thì hai đứa hai nơi rồi. Anh ấy đã có gia đình, còn mình thì vẫn cô đơn. Suy nghĩ này khởi lên với một tâm tư còn vương vấn, và nước mắt thì bắt đầu tuôn rơi. Rồi có người thanh niên nghĩ như vậy: kể từ ngày mình đưa ông này vào chỗ làm, mọi người ai cũng đến nói chuyện và khen ổng dễ thương hết. Sếp mình cũng đang để mắt đến ông ta và bắt đầu nhờ ổng làm một số việc, trong khi những việc này trước đây là do mình làm. Nếu tiếp tục như vậy thì người này sẽ lấy hết thiện cảm từ mọi người, còn mình thì sẽ không ai thèm đếm xỉa đến nữa. Hai trường hợp trên là biểu thị của tâm đang vướng bận chuyện quá khứ và tương lai. Khi mãi đắm chìm trong những điều đã qua, ta dễ dàng rơi vào trạng thái hối tiếc, tự trách bản thân, trong khi nỗi lo về những điều chưa đến có thể tạo ra căng thẳng và lo âu không cần thiết. Nên video này sẽ trình bày cách an trú tâm trong hiện tại và cách để chúng ta suy nghĩ về quá khứ và tương lai mà không bị vướng bận. Khi nhắc đến quá khứ, có hai thứ khiến chúng ta nhớ nhiều nhất. Một là kỷ niệm buồn hay những ký ức có cảm xúc mạnh khiến ta đau khổ, oán hận. Hai là những kỷ niệm vui khiến ta phấn khích và hạnh phúc. Nếu chỉ nghĩ về những kỷ niệm này một cách bình thản thì không có gì phải bàn. Nhưng nếu để chúng trói buộc, khiến tâm trí ta bị gặm nhấm mỗi ngày, để rồi ảnh hưởng xấu đến cuộc sống hiện tại của bản thân và những người xung quanh, thì đây là vấn đề cần phải giải quyết. Ví dụ một người phụ nữ còn bị ám ảnh từ mối quan hệ trước đó, nên đem những sự khó chịu và tức giận từ người yêu cũ để trút hết lên người yêu mới, thì thật là tội nghiệp cho người đến sau. Nghĩa là việc nghĩ về quá khứ khiến cảm xúc và suy nghĩ của chúng ta trong hiện tại diễn biến theo chiều hướng tiêu cực, khiến tâm trí hay trái tim bị áp lực như đang bị ai giày vò, gây ảnh hưởng những người xung quanh, thì đó là trường hợp đang vướng bận chuyện quá khứ. Tuy sự kiện thuộc về quá khứ, nhưng đầu dây mối nhợ lại đang nằm ở hiện tại. Như ví dụ đầu tiên trong phần đầu video này, lý do cô gái cảm thấy buồn bã là vì tình cảm luyến ái với người đàn ông, và sự luyến ái đó vẫn còn sinh sôi trong hiện tại. Nếu cô gái không còn thương người đàn ông nữa, thì cô ta sẽ không khóc khi trở về chốn xưa. Muốn chữa lành vết thương này thì phải quay vào trong nội tâm mà quán chiếu kỹ càng, để rồi buông xả sự luyến ái đó. Bằng không, cô có thể bị trầm cảm, mất động lực và bỏ lỡ những điều tốt đẹp ở hiện tại. Sau đây là một trường hợp khác liên quan đến quá khứ. Tuy đây không phải là chuyện của bản thân, nhưng là có tác động đến thái độ đón nhận của chính chủ khi có người đem chuyện quá khứ ra để công kích họ, nên tôi xin được đề cập. Ngày xưa, có một người bị té hố. Những người ở trên không ai cứu giúp. Họ cứ đứng ở trên nhìn xuống người bị té. Khi người té hố đã cố gắng hết sức để leo lên trên và đã thoát khỏi cái hố đó rồi, nhưng những người ở trên vẫn cứ nhìn vào cái hố đó để tìm xem người té hố đang ở đâu. Đây là trường hợp bị vướng bận quá khứ không phải của mình, mà là quá khứ của người khác. Họ bị định kiến tư tưởng của bản thân trói buộc. Họ nhớ chuyện cũ của người khác còn rõ hơn chính chủ, để rồi đem cái tâm ấy ấn định lên người té hố kia, trong khi người ta đã từ một con sâu trở thành một con bướm biết bay từ lâu rồi. Nếu đối phương chấp nhận con người mới đầy năng lượng của ta khi gặp lại ta sau một thời gian dài, thì họ tự giải thoát chính họ khỏi chuyện quá khứ. Nhưng nếu đối phương vẫn không chấp nhận hiện tại của ta, vẫn một mực lấy quá khứ mà đánh giá ta với động cơ công kích,
để hạ bệ ta trước mặt mọi người, thì đó không phải là vướng bận chuyện quá khứ, mà là sự ghét bỏ hay ganh tị với ta. Còn về tương lai thì sao? Giống với việc nghĩ về quá khứ, nếu nghĩ về tương lai mà khiến cảm xúc trong hiện tại cảm thấy bất an, lo sợ, thì đây là dấu hiệu của người đang vướng bận chuyện tương lai. Ví dụ như một bạn sinh viên là trưởng nhóm thuyết trình, vì thời hạn cận kề mà mất ăn mất ngủ, sợ cả nhóm bị trừ điểm, để rồi lo lắng thái hóa, khiến cơ thể bị suy nhược, thì đây là hình thức bị vướng bận chuyện tương lai. Tuy nhiên, nếu bạn trưởng nhóm đó có thái độ hằn học, gây áp lực cho các bạn cùng nhóm, với động cơ là muốn hơn thua với các nhóm khác, thì đây không phải bị tương lai trói buộc, mà là do bản ngã và lòng tham cầu ở bên trong chi phối. Ta cần xác định rõ sự khác biệt giữa hai trường hợp này, vì việc kê đơn thuốc cho hai căn bệnh nêu trên là khác nhau. Quay trở lại ví dụ thứ hai ở phần đầu video. Lý do mà người thanh niên lo sợ người đồng nghiệp được lòng người khác nhiều hơn mình, để rồi suy diễn rằng mọi người không ai còn quan tâm anh ta nữa, là do lòng ganh tị ở bên trong anh ta. Để không suy diễn tương lai theo chiều hướng tiêu cực như vậy, thì ta cần phải quay về nội tâm mà quán chiếu, để buông xả bản tính ganh tị, buông xả sự so đo phân biệt của mình. Để suy nghĩ về quá khứ và tương lai một cách lành mạnh mà không bị vướng bận, ta có thể áp dụng một số cách sau đây. Một là nhìn về quá khứ với sự thấu hiểu và chấp nhận, nghĩa là học cách rút ra bài học từ những sự kiện đã xảy ra mà không để chúng kiểm soát cảm xúc của mình. Một cách hữu hiệu để làm điều này là thực hành lòng biết ơn, không chỉ với những điều tốt đẹp đã qua, mà còn với cả những thử thách, vì chúng giúp ta trưởng thành hơn. Bên cạnh đó, việc viết nhật ký hoặc chia sẻ với một thiện tri thức đáng tin cậy cũng có thể giúp ta giải tỏa những cảm xúc tiêu cực liên quan đến quá khứ. Khi ghi lại suy nghĩ của mình, ta có thể nhìn nhận mọi chuyện một cách khách quan hơn, từ đó tìm thấy sự thanh thản thay vì bị ám ảnh bởi những điều không thể thay đổi. Hai là suy nghĩ về tương lai một cách lạc quan. Một trong những cách hiệu quả nhất là tập trung vào những gì ta có thể kiểm soát, thay vì lo lắng về những điều nằm ngoài tầm tay. Lập mục tiêu và kế hoạch cụ thể là một phương pháp hữu ích để hướng tới tương lai mà không bị áp lực. Thay vì suy nghĩ mơ hồ về những rủi ro hay thất bại, ta có thể đặt ra những mục tiêu thực tế và từng bước hành động để đạt được chúng. Tuy nhiên, điều quan trọng là không để bản thân bị ám ảnh bởi kết quả. Hãy linh hoạt và chấp nhận rằng mọi thứ có thể thay đổi. Phương pháp lập kế hoạch này có thể áp dụng cho các bậc cha mẹ đang lo tiền ăn học cho con mình. Bây giờ sinh một đứa con ở Sài Gòn tốn rất nhiều chi phí, cần có sự tính toán thận trọng các nguồn thu nhập từ nhiều công việc khác nhau thì mới giải quyết được nỗi lo này. Nhờ tình thương, cha mẹ có thể hy sinh, chịu khó chịu khổ vì con mình. Điều này đã vô tình biến áp lực thành động lực. Còn những mục tiêu khác, ta cũng làm với sự nhiệt tình, hăng say, nhưng đừng căng thẳng. Ta cân bằng giữa công việc và nghỉ ngơi, để ta có thể thưởng thức niềm vui ngay trong quá trình tiến tới mục tiêu đó, chứ không phải chỉ đến khi đạt được mục tiêu thì ta mới vui. Được như vậy thì ta mới có lợi lạc về vật chất lẫn tinh thần. Còn sự vướng bận tương lai, như ví dụ của anh thanh niên, sợ đồng nghiệp lấn lướt mình, thì phải nhờ đến cách thứ ba. Ba là trau dồi năng lực chánh niệm để sống trọn vẹn trong hiện tại. Bằng việc xây dựng những thói quen tích cực như duy trì lối sống lành mạnh, nuôi dưỡng các mối quan hệ ý nghĩa và theo đuổi những sở thích cá nhân, cũng giúp ta tập trung vào hiện tại thay vì bị vướng bận bởi những điều không thể kiểm soát. Cách tốt nhất để không bị vướng bận quá khứ và tương lai là thực hành chánh niệm
Đây là một phương pháp hiệu quả giúp ta trân trọng những gì đang diễn ra, thay vì để tâm trí bị kéo về những điều đã qua hoặc chưa đến. Chánh niệm có thể được rèn luyện qua những hoạt động đơn giản như hít thở sâu, quan sát thiên nhiên hoặc thực hành thiền định. Trong khi ngồi thiền, những chuyện quá khứ sẽ xuất hiện trong tâm trí ta. Những chuyện khi còn là học sinh tiểu học cho đến những chuyện chỉ vừa mới xảy ra ngày hôm qua, sinh khởi một cách tài tình, tựa như một chú bướm xinh đẹp vừa bay ngang tầm mắt ta, hay như một con muỗi kêu vo ve chuẩn bị hút máu ta vậy. Thường thì những sự việc nào mà ta có ấn tượng mạnh sẽ dễ sinh khởi hơn. Ví dụ như cảnh ta chia tay người mình yêu ngay tại nơi mà lần đầu hai người quen nhau, rồi nỗi buồn chợt xuất hiện ngay sau đó. Hoặc ta đứng nhất lớp năm 12 chẳng hạn. Hay lúc người con nhìn thấy mẹ mình vừa qua đời, lòng người con đầu thắt lại ngay trong lúc ngồi thiền, vì biết rằng kể từ giây phút đó mình sẽ không thể gặp lại người mẹ hiền của mình được nữa. Tùy thuộc vào tiểu sử của mỗi người mà chuyện vui hay chuyện buồn sẽ tái hiện. Lúc đó ta được thưởng thức những thước phim miễn phí mà chưa một công cụ AI nào có thể tái hiện được, vô tình khiến ta quên mất rằng mình đang là một khán giả chứ không phải là một diễn viên trong thước phim ấy. Đến đây có bạn sẽ hỏi, vậy còn quá khứ tội lỗi thì sao? Hỏi rất hay. Làm người ai mà không có khuyết điểm? Hầu như ai cũng đều đã từng làm sai. Các thánh nhân cũng đều có một quá khứ. Việc mình từng phạm lỗi trong quá khứ không quan trọng bằng việc mình đã sửa sai và tha thứ cho chính mình hay chưa. Nếu mình vẫn còn cắn rứt, khó chịu, thì khi có một người dùng quá khứ tội lỗi này để công kích ta trước người khác, thì ta sẽ sụp đổ. Mình phải quay vào bên trong để tự chữa lành vết thương này trước, rồi kết hợp làm những việc thiện lành, thì tâm trí sẽ thông suốt, con tim sẽ bớt đau khổ, và rồi ta sẽ thở những hơi thở nhẹ nhàng mà chiêm ngưỡng cảnh trí tại ngôi chùa Ngọc Thuận này một cách bình an. Quay trở lại việc hành thiền, ta cần tập trung để có định trước rồi mới thiền. Ta dùng năng lực chánh niệm để theo dõi cảm xúc, suy nghĩ khi chúng bắt đầu sanh khởi, diễn biến rồi mất đi. Khi đó ta là người quan sát, còn cảm xúc và suy nghĩ kia là đối tượng bị ta quan sát. Ta là sự nhận biết, còn chúng là đối tượng bị ta nhận biết. Lúc này ta với chúng tuy hai mà một, tuy một mà hai. Giống như ví dụ dầu và nước mà tôi đã đề cập trong video trước. Ta thấy rằng cảm xúc không phải là mình và suy nghĩ cũng không phải là mình. Ta hãy tinh tấn duy trì sự thực tập này, rồi ta sẽ trở nên kiên định và tĩnh lặng hơn. Ta dùng sự tĩnh lặng này để nhìn về quá khứ hay nghĩ đến tương lai. Ta không còn cho rằng cảm xúc hay suy nghĩ trong quá khứ và tương lai là mình nữa. Lúc này ta có sự tự chủ, nên dù sau này có ai đó lấy những chuyện không tốt đẹp trong quá khứ để công kích ta nhằm hạ thấp uy tín của ta với người khác, thì ta sẽ không còn bị quay cuồng hay bị trúng kế của người đó nữa. Ngoài ra, ta cần làm nhiều việc thiện lành, bởi vì loại phiền não của anh thanh niên khi nghĩ về tương lai gắn liền với một tính cách không tốt bên trong anh, nên việc hành thiền không thôi là chưa đủ, mà phải kết hợp với những hành động thiện lành trong một quãng thời gian, chứ không muốn nói là nhiều kiếp thì mới giải quyết triệt để cái tâm ganh tị đó. Khi áp dụng 3 cách thức trên, ta có thể giảm bớt căng thẳng và lo âu, bởi tâm trí không còn bị vướng bận những tiếc nuối trong quá khứ hay nỗi sợ hãi về tương lai nữa. Bên cạnh đó, việc sống trọn vẹn với thực tại còn giúp ta nâng cao khả năng tập trung và hiệu suất làm việc. Khi không bị phân tán bởi những suy nghĩ mơ hồ, ta có thể đưa ra quyết định sáng suốt hơn,
giải quyết công việc một cách hiệu quả và sáng tạo hơn. Ngoài ra, an trú trong hiện tại còn giúp cải thiện các mối quan hệ. Khi ta thật sự để tâm đến những người xung quanh, ta sẽ xây dựng được sự thấu hiểu và đồng cảm. Từ đó, tăng cường sự kết nối với gia đình, bạn bè và đồng nghiệp. Các mối quan hệ nhờ đó mà trở nên chân thành và sâu sắc hơn. Điều này chứng tỏ rằng mình dành thời gian để chăm sóc nội tâm của mình trước, thì mình mới có thời gian cho người khác được. Quan trọng hơn, khi sống trong hiện tại, ta học cách trân trọng những điều nhỏ bé nhưng lại rất ý nghĩa trong cuộc sống. Điều này mang lại niềm vui giản dị, giúp ta cảm nhận được sự đầy đủ mà không bị cuốn vào những ham muốn vô tận. Nhờ vậy, cuộc sống trở nên ý nghĩa và hạnh phúc hơn. Vốn dĩ quá khứ hay tương lai không hề trói buộc ta. Chỉ có ta bị vướng bận bởi chính cảm xúc và suy nghĩ của bản thân. Nên khi nhớ về quá khứ hay tưởng tới tương lai, ta mới bị chao đảo mà sanh tâm phiền não. Nhưng cũng nhờ vậy, ta mới biết mình bị vướng bởi một điều gì đó để tìm cách tháo gỡ. Ta không thể lấy cái nắng hôm qua để phơi khô chiếc áo của ngày hôm nay được. Ta cũng không thể đem gió ngày mai để làm mát mẻ những nóng bức trong hiện tại. Nhưng ta có thể làm tươi mới bản thân bằng cách tự cởi trói khỏi chấp niệm rằng những cảm xúc và suy nghĩ là mình. Rồi ta sẽ thưởng thức những thước phim của quá khứ hay tương lai một cách bình an, cũng như tận hưởng những điều bình thường mà phi thường của cuộc đời.